đang có đúng là cái đó của quan chính này, chính là bác nó là ở cái thì tôi cần phải gì chị để bên đó đi, để ngoài đó. 1, 2, 3, one more, 1, 2, 3, one more. Xin xin phép tất cả quý vị, tôi có lý do là tại vì tôi mời tất cả quý khách đến có mặt ở đây là 3 giờ, nhưng mà tới giờ này là trên 3 giờ rồi mà những người đó không có mặt. Trong khi đó thì một số khách quý của chúng tôi đến từ xa, mà thì sau khi là ăn uống xong cũng như là chụp hình rồi thì chúng tôi phải tiễn những người bạn chúng tôi trở về nhà cách đây khoảng 6 tiếng đồng hồ. Do đó là bây giờ thì 5 giờ phải rời đây. Do đó chúng tôi một lần nữa xin cảm ơn tất cả quý khách có mặt ngày hôm nay và xin thành thật cáo lỗi. Tất cả quý vị cũng biết rằng người Việt Nam chúng ta đó thường đi ăn tiệc hay đi dự bất cứ cái hoạt động nào thường đến này đến trễ mà về sớm. Cái đó là cái bệnh. Chúng tôi nghĩ rằng người Việt Nam chúng ta qua đây mấy chục năm rồi nên hấp thụ những cái điều gì mà chúng ta có thể làm được để tốt cho cộng đồng Việt Nam. Và hôm nay chúng tôi một lần nữa xin thành thật cảm ơn tất cả quý vị có mặt ngày hôm nay, và chúng tôi xin khai trương cái buổi ra mắt sách ngày hôm nay. Đầu tiên chúng tôi xin thay mặt cho gia đình họ Mạc chúng tôi. Đầu tiên là chúng tôi xin cảm ơn thứ nhất là ông bà bác sĩ Nguyễn Nhi, người đã bỏ rất nhiều công để giúp đỡ cho tôi ra cuốn sách này. Là chúng tôi cũng xin nói luôn là bác sĩ Nhi và giáo sư Hạnh Nguyễn là sẽ rời khỏi nơi này 5 giờ để về Pittsburgh. Từ đây Pittsburgh các anh em biết là 6 tiếng đồng hồ, mà giờ tới 11, 12 giờ kia sáng mai thì bác sĩ Nhi cũng như là giáo sư Nguyễn Hạnh phải có mặt để dạy học. Do đó một lần nữa chúng tôi thay mặt gia đình xin thành thật cảm ơn bác sĩ Nhi và bác sĩ Hạnh Nguyễn, giáo sư Hạnh Nguyễn. Ngoài ra những người mà chúng tôi muốn nói đến là những người ở xa trước, rồi chúng tôi mới nói những người ở gần sau. Người thứ hai mà tôi muốn giới thiệu tất cả quý vị đó là bà Cung Thị Lan. Bà Cung Thị Lan là chủ tịch của Ủy ban Dân bút Việt Nam hải ngoại hải ngoại. Hôm nay cái phái đoàn của bà Cung Thị Lan thì có là chồng của bà Lan là ông Phạm Văn Hiệp và ông Văn Hữu Hai Lúa, mà chúng tôi là biết ông đó là thì lâu nhưng mà không có dịp gặp mặt, hôm nay mới biết ông có mặt ngày hôm nay. Ngoài ra chúng tôi xin giới thiệu một người bạn rất thân với chúng tôi, đó là ông cựu chỉ huy phó cảnh sát quốc gia thành phố Villa, ông John Gayton. Ông John Gayton là một người bạn rất thân với tôi, là từ khi tôi biết ông còn là trung úy cho tới bây giờ là ông là chỉ huy phó của cảnh sát Villa. Bây giờ ông đã retire, nhưng mà thật sự retire của ông không phải là cái lý do để mà tôi giới thiệu ông ngày hôm nay, là cái lý do chính mà tôi giới thiệu với tất cả quý vị và là ông John Gayton này.
Ông là một trong những người đã giúp đỡ cho tôi, các anh tôi, để mà lobby với ông nghị viên David O của Đảng Cộng Hòa để mà xin chào cờ từ năm 2012 cho tới bây giờ. Điều đó chúng tôi một lần nữa, cộng đồng Việt Nam chúng tôi cũng xin là cảm ơn và xin quý vị cho một tràng pháo tay để cảm ơn ông chúng tôi. I'll talk a little bit about the English with the Mr. John Gayton. I know Mr. Gayton when he was the lieutenant of the police department. The reason I know him because I set up the Vincent Street for the police officer in Philadelphia. And he looked at that time, he's a lieutenant, but he studied the Vincent Street. He told me because he loved the Vincent Street and he loved the Vietnamese people. That's why I'm friendly with him. And he's one of the police officers. He wrote the introduction of my book, the third book. That's one reason why all the time I trust him. I deeply appreciate what he did for the Vietnamese community in Philadelphia. And once again, I appreciate you and your family, and wish you and your family happy and happy every time. Thank you. And Miss Dr. Trương Nguyễn and Dr. Phương Nguyễn, both of them, they support me all the way when we have the honoring the Vietnamese flag at the City Hall every year on the April 30th. Without the help of Dr. Trương and Phương, we cannot do it by myself. And then because most of my family, they don't know about politics. They only working and get money to have their family. That's what they don't know. And on this occasion, very special, because I have the book, but I want all of you to read my book and they know why I wrote that book. This is a big drama book that I talk about the Queen, Trương, both of them. They can rule the people, the Vietnamese people, and that show the Chinese people, army people, back to China. And the first time when the invasion to the Vietnam, but the second time they sent the minister, the General Mai-Win, and the General Mai-Win, he is the good people with them, and they have a lot of people come to invasion the second time. And all of you know, because we have this little military and they don't have enough forces to against the Chinese people. That's why both of them, they chase away and they go away until the Hạc River in the Hanoi right now. And they suicide at the Hạc River. And right now, I want to introduce all of you the drama book that introduce all of you why I do it, because I want to let all the young people, if you cannot read English, you can read the Vietnamese, because the Vietnamese explain to you why the two female, they can rule the people, and they show the Chinese people back to China. That's why I hope when I have on the book still have in my hand, I will send back to the Vietnam for the people. Once again, I will introduce to all of you Dr. Nhi Nguyen. He will explain more detail about my book. Thank you. Nhi Nguyen.
That is the doctor, not the medical. Thank you. I'm too scared. I could not do it by myself. I need my wife. Trái với lại anh Mạc Hồng Quang đó, nói rằng là bán họ hàng xa mua láng giềng gần, thì chúng tôi đó thì là bán láng giềng gần mà mua láng giềng xa. Chúng tôi rất là ham chơi và tới đây. Xin chào tất cả quý vị. Thưa quý vị, hôm nay nhà tôi và tôi rất hân hạnh để tới đây để giới thiệu cái quyển sách Kiếm Hận Mê-Linh của anh Mạc Hồng Quang, có bút hiệu là Lê Trường Sơn viết. Thành ra chúng tôi sẽ là trình bày trong khoảng 7-8 phút, thì mong rằng quý vị cũng muốn gặp. Và xin giới thiệu với đây cái người làm việc chung với tôi là cô Ngô Mỹ Anh, nhà tôi. One English-speaking guest today, but I think that according to Mr. Palma, he's a very good friend of him. So Julie, if you don't mind, we will speak some part of it in English. Ladies and gentlemen, today I'm very honored and pleased to introduce to you the evangelist work of Mê-Linh, by Mr. Mạc Quang, with his pen name Lê Trường Sơn. Kịch thơ Kiếm Hận Mê-Linh diễn tả lại giai đoạn sơ khởi cuộc khởi nghĩa của hai bà Trưng chống nhà Hán vào năm 40 sau công nguyên. Today we are pleased to introduce to you the Vietnamese, as well the English script of the evangelist work of Mê-Linh. Màn 1 từ câu 1 đến câu 94 là kết thúc với cái chết anh dũng của chồng bà Trưng, trác là thi sanh. Mr. Quang described the early time of the revolt by the Vietnamese against the Chinese. It was the first time that we had the revolt, and also it was done by women. So please give applause to Vietnamese women, please. Và từ câu 95 đến câu 112 diễn cảnh sầu khổ của Trưng Trác khi được tin chồng tử nạn. Scene second, 2 depict the sorrow of Trưng Trác over the death of her husband. Từ câu 112 đến câu 177 là diễn cảnh Trưng Trác đi chiêu mộ quân để khởi nghĩa. Trưng Trác recruited the troops, and in fact she met many of the leaders of the revolt, including Princess Thanh Thiên and General Thanh Công, and finally they changed the Chinese of the Giao Chi at that time, that's the name of Vietnam at that time. Màn 4 từ câu 178 đến câu 223 ở đối thoại giữa Trưng Trác và anh hùng của thi sách. Trưng Trác met her husband saw in the vision. Màn 5 từ câu 224 đến câu 235 Trưng Trác hiệu triệu tướng sĩ dựng cờ khởi nghĩa. Scene 5, Trưng Trác recruited troops for the revolt. And for the English-speaking only guests, I would like to say that I will let my wife to talk in Vietnamese to her peers, and after that I will summarize. Đồng thời, Kiếm Hận Mê-Linh cũng đề cao các đức tính trong văn hóa Việt Nam là nhân, lễ, nghĩa, trí, tín của đạo làm người quân tử, như nhân trong các câu người làm việc, thắng ơi người làm việc.
lấy nghĩa nhân để cai trị toàn dân. 67. Lễ như trong câu. Câu 24, tôi cúi đầu xin Đại Đạt hai điều. Câu 170 đến câu 171 đã vô tình xúc phạm đến lòng long nhan, xin lệnh bà rộng lượng tra ân. Nghĩa như trong câu. Câu 27, lấy nghĩa nhân để cai trị toàn nhân. Câu 47, luật cai trị dị dân vi phạm. Trí như trong câu. Câu 59 đến câu 60, sinh vật nhỏ hay có nhiều nọc độc, dù ăn thua cũng châu chấu đã xem. Tính như trong câu. Câu 41 đến câu 42, đại diện dân, dân cày chẳng làm xong xin trả ơn về đời dân giả. Trừng trách như trong câu. Dũng như trong câu. Đã đến giờ quyết liệt, trẫm truyền cho Tà Hữu Trung Quân, chết trước ba quân sẽ được phong thần, tên tuổi ghi vào trang quốc sử. Kính thưa quý vị, Kiếm Hận Mê-Linh là một kịch thơ có chủ đề là đề cao lòng yêu nước cũng như vai trò của người phụ nữ trong nhiệm vụ bảo vệ tổ quốc và đạo đức của người công chính trong văn hóa Việt tộc. Vì thời gian có hạn, chúng tôi xin phép chỉ trình bày những nhận xét của chúng tôi ở phần trên về nội dung của bản kịch thơ này mà thôi. Chúng tôi rất tâm phục hảo ý của tác giả, muốn truyền lại cho giàu vệ tấm gương yêu nước của hai bà và các nét đẹp trong văn hóa Việt Nam là nhân, lệ, nghĩa, trí, tính và dũng. Chúng tôi cũng đánh giá cao thiện ý của tác giả khi dịch nghĩa kịch thơ Kiếm Hận Mê-Linh ra tiếng Anh. Chúng tôi nghĩ rằng tác giả hy vọng sẽ có một ngày kịch bản tiếng Việt Kiếm Hận Mê-Linh sẽ được các hậu duệ diễn tại Mỹ, và chỉ khi đã hiểu nghĩa của từng câu thì các diễn viên mới có thể đóng vai của mình cho đạt được. Xin trân trọng cảm ơn quý vị đã nhín thời giờ để nghe chúng tôi trình bày các nhận xét của chúng tôi về kịch thơ Kiếm Hận Mê-Linh hôm nay. Xin kính chào quý vị. Và sau đây tôi xin phép được nói gọn lại cái phần mà nhà tôi mới trình bày với quý vị. Themes of the evangelist work of Mê-Linh include patriotism and equally the Vietnamese culture. In fact, actually, the young sister laid their life for the Vietnamese nation because they drowned after being won by a Chinese general named Ma Yuan. And I would like to tell you about the virtue I perceive in the Vietnamese culture. It includes first, nhân, that means love or compassion. Lễ, that means abiding by the right or custom. This sort of equivalent of the Ten Commandments in Christianity. Nghĩa, that means loyalty. You're supposed to be loyal not only to your family, your wife, but also to the nation. Nghĩa, trí, that means intelligence, wit, or wisdom. And finally, dũng, that means bravery. Those are the virtues as perceived in the Vietnamese culture. I also deeply admire the author's willingness to convey, to raising the awareness of traditional virtue as described above. And I hope that the blending of the Vietnamese and American culture will make the Vietnamese American good citizens of this country. And finally, we can see the good deed of the author. He wants to show you the English version, which will help the less fluent Vietnamese American actor to offer a better experience to everyone concerned. And that
is my translation of whatever my wife just told you. And I would like to thank you very much for your time and your patience. Thank you. Tác giả xin mời ghi chương. Không sao cô. Cảm ơn, chào mọi người. Good afternoon. Ladies and gentlemen, it is a pleasure for me to introduce Mr. Quang Mạc. Actually, this is a resume of Mr. Mạc. Mr. Mạc was appointed by Governor Tom Corbett to serve as a member of the Governor's Advisory Commission on Asian American Affairs on May 3rd, 2012. He was also appointed by Attorney General Tom Corbett to serve as chairman of the Asian American and Pacific Advisory Committee for the Attorney General on April 4, 2006. Mr. Mạc went to Military Academy and graduated as the first lieutenant. He was commissioned honorary discharge from the South Vietnam Army in 1968, where he received many medals such as Purple Heart, Gold, Silver, and Bronze Stars, etc. Quang Mạc attended Temple University, where he graduated as a bachelor's degree in electrical engineering. He was a Vietnamese community leader in Philadelphia and established the Vietnamese United National Association for Greater Philadelphia. In 1992, he became the owner and editor of a Vietnamese newspaper, Rang Đông magazine. He then changed it to a bilingual newspaper in 2005, Rang Đông Sunrise magazine. In 1995, Quang Mạc was elected co-chairman of the Vietnamese American Community of the USA and chairman of Vietnamese American Community of USA in 2006. In 1996, he was the founder and editor-in-chief of a Vietnamese Yellow Pages, connecting people, business people. Now, I would like to invite Mrs. Cung Thị Lan, who is the president of the Vietnamese Pen Center. Hello. Good afternoon, ladies and good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Lan Cung. I'm president of Vietnamese Broadband Center. I'm very happy and honored to be in this special event, book signing of author, poet, and also plays Mạc Hồng Quang. No one of our center can do the drama book like author and plays Mạc Hồng Quang. I think the book is not thick like the other book. It's thick, but it's very powerful because it is a bilingual book. So whoever can read Vietnamese or English can understand the event. So I would like to say thank you, author Mạc Hồng Quang,
And on behalf of Vietnamese Opera Bank Center, I would like to congratulate you, and I would like to have some power for you for this event. Xin mời nhà thơ Mạc Hồng Quang. Đây là bó hoa Công Lan xin đại diện cho Văn Quốc Việt Nam hải ngoại, xin kính tặng thi sĩ. Dạ, xin Công Lan xin cho có vài lời về tiếng Việt. Thật sự ra là Công Lan cũng không có chuẩn bị được nhiều, tại vì trong một cái chuyến đi cũng khá xa. Và đầu tiên là cái chuyến đi này thật sự ra là không có chuẩn bị vì sức khỏe của anh Hiệp, Công Lan cũng không nghĩ được đến đây. Nhưng mà nhờ có thi sĩ và đồng thời là Văn Hữu, hai lúa Hoàng Linh đã giúp cho Công Lan có tới đây, thì rất là biết ơn và rất là cảm động khi tới đây đã được dự cái buổi ra mắt sách này. Thì cái sự kiện Hai Bà Trưng thì có rất nhiều nhà thơ, nhà văn đã sáng tác nhiều bài thơ văn và kể cả nhạc về Hai Bà Trưng, nhưng chưa có một người nào viết một kịch bản bằng thơ, và cũng chưa có một người nào viết kịch bản bằng thơ tiếng Việt và dịch sang tiếng Anh. Thì thật ra cái quyển sách này tuy là rất là mỏng nhưng mà nó rất có giá trị và rất là có một cái ý nghĩa rất là lớn đối với những cái người trẻ, thế hệ trẻ, những em trẻ không có thể đọc được tiếng Việt, có thể coi tiếng Anh để hiểu được và tìm hiểu sự kiện Hai Bà Trưng như thế nào. Xin cảm ơn thi sĩ Mạc Hồng Quang và xin chúc anh thành công trong buổi sách này. Aware of our Heavenly Father and who blessed Father Mạc Hồng Quang, the poet, and so many talents. And I hope that this is an occasion to rekindle many light of revolt any injustice. And the subject of this book is very contemporary, because I heard that in Vietnam now there's 4 million of Vietnamese Chinese coming to Vietnam since the COVID, and they always try to make us become Chinese. Even 1,000 years ago we revolt and keep our identity. So thank you God for our friends and our presence together and celebrate this very important masterpiece, and we hope that our children and grandchildren can take care of this book and to remember the undaunted Vietnamese. Thank you. Trước khi bắt đầu bữa ăn thì chúng tôi cũng xin giới thiệu một người cuối cùng, đó là ông cựu chỉ huy phó cảnh sát Philadelphia. Ông cũng là người supervise cho cái ủy ban cố vấn chỉ huy trưởng cảnh sát của tôi trước đây. Mặc dù tôi giờ nghỉ rồi, nhưng mà đối với ông Jack nghe tên này, ông là một người rất là tốt và đã giúp cho tôi có được cái lời chào cờ tại thành phố Philadelphia hàng năm vào ngày 30 tháng 4. Vậy nên tôi xin giới thiệu với tất cả quý vị ông Jack nghe tên. First of all, I want to thank you, Mr. Mack, for inviting me here today. I've known Quang Mack for almost 30 years. I met him a long time ago, back when I was police lieutenant and captain. And I had the honor to work with him when I was a deputy police commissioner, and Mr. Mack was in charge of the Asian American Advisory Committee. As long as I've known Mr. Mack, he's been a man of honor, great honor and integrity. And unfortunately, I can't say that about a whole lot of people, but I would always say that about my friend here. And I think this book is very important. People need to know about their history and their culture.
For people not to understand their history, it's like a tree without roots. There's no way you can survive, there's no way you can thrive. So you have to learn that now. And for the younger people, all you have to do is look around right now, see what's happening in the world. People who fail to learn from history are doomed to repeat it. You see what's happening with Russia and the Ukraine right now? You go back to, was it 40 AD, China and Vietnam. So we always have to look for that. And when you lead a good, comfortable life, sometimes you become complacent. You never want to do that. Always remember your history, remember your roots. Thank you very much, God. Chúng ta có thể bắt đầu bữa ăn. Thầy Kim cũng có làm phép bữa ăn rồi. Bây giờ thì quý vị nào, anh em nào có thắc mắc, có ý kiến gì về tác giả cũng như là tác phẩm thì quý vị có thể hỏi. Chúng tôi xin có 10 phút để trả lời tất cả ý kiến của tất cả quý vị. Nói tâm tình với tất cả quý vị. Sao quen tôi, tại sao quen với anh tôi nữa mà anh tôi không biết, tôi có nhớ không thì tôi không biết, nhưng mà tôi cũng không nhớ vì lâu quá rồi. Tôi qua hôm nay 50 năm chưa về Việt Nam nên tôi cũng không nhớ như thế nào. Tôi mời lại đi. Cháu thì dân Mắt Kịch Thơ nhưng mà tại vì trẻ Cần Thơ cho nên là nói tiếng Nam, mà bây giờ tôi xin nói tiếng Bắc để mà trở về nguồn. Trước hết á, cháu xin chào niên trưởng. Dạ có chị. Là niên trưởng rất lớn tuổi, làm chung với Department of Public Affairs của Pennsylvania mấy chục năm về trước. Khi mà niên trưởng vừa mới retire thì hai lúa nhảy về cái đường chương trình 2 năm chưa gặp cho nên đâu nhớ. Còn riêng bác Mạc Hồng Quang tạm gọi là chết đúng tại vì hai lúa là nhân vệ thôi, mà cũng cầm súng cạnh bên nữa thì biết ông ấy từ năm 91 lúc mới thành lập cái hội cựu tù nhân chính trị Pennsylvania. Lúc có hai lúa nữa cùng với cái B làm ủy viên sinh viên hoàng đó. Bây giờ già rồi không dám làm gì hết mà chỉ có làm vườn thôi, cho nên làm thơ đặt tên là nông gia hai lúa. Nhưng bây giờ vẫn còn cái nghề phụ đó là giáo viên thiện nguyện, đi dạy tiếng Việt cho mấy học trò Việt ngữ. Thì chẳng giấu thì các bác bên đây người ta biết hai lúa nhiều, tại vì hai lúa là sáng lập viên là hiệu trưởng đầu tiên của trường đồng ý của ông Vincent Street. Cho nên bên đây nó nói hai lúa không biết mà nói thầy Peter nó thạch thì người ta biết. Và đây là một cái tài liệu lịch sử rất là quý cho chúng tôi dạy Việt ngữ. Lý do tại vì sau khi mà cộng sản chiếm Việt Nam ấy, thì những cái gì quý giá về lịch sử Việt Nam nó bị xóa bỏ hết. Thì cho nên con nít Việt Nam không biết gì về lịch sử, và bây giờ nghe nói là nó tính nó bỏ lịch sử luôn, tại vì tàu nó không có nhắc tới cái lịch sử chống tàu của Việt Nam, nhất là cuốn này của bác Quang về và bị cấm không có cho con nít nào cả. Nhưng mà đội ơn bác, cảm ơn bác, thầy trường Việt ngữ xin bác cuốn này về sẽ dùng để dạy lại về lịch sử Việt Nam cho con nít Việt Nam, và đến gần cả con nít Việt Nam bên đây và đến gần cả bên Việt Nam, tại vì